Mến chào các anh chị. Màu xanh của cuộc sống luôn làm chúng ta cảm thấy dễ chịu và thư thái hơn. Thì ngày nay những kiến trúc sư thì luôn tạo những cái mảng không gian xanh vào ngôi nhà hoặc là những cái công trình của gia chủ để tạo cho cuộc sống thêm phần dễ chịu. Và mỗi một công trình chúng ta khi mà được đến những cái công trình đó thì chúng ta cảm thấy wow, thật sự là thích thú và thực sự là chúng ta muốn ở lại và chúng ta muốn tận hưởng những cái không khí ở xung quanh đó. Thì vì sao là có những ngôi nhà hoặc là những công trình người ta hay nói là đến những công trình đó có cái sự âm khí hoặc là dương khí. Thì khi mà chúng ta có cái cảm giác đến một ngôi nhà hoặc là một công trình mà chúng ta cảm thấy ở trong lòng dễ chịu và chúng ta muốn tận hưởng ở nơi không gian đó, thì một cái công trình đó được gọi là cái công trình mà có dương khí và tạo một cái luồng hơi mát ở trong đó, làm khách đến hoặc là gia chủ ở tại nơi đó cũng cảm thấy thật là dễ chịu biết chừng nào. Nên là nếu bạn là một người yêu cái môi trường thiên nhiên, bạn sống xanh, bạn yêu như vậy thì tôi khuyên các anh chị là với một cái công trình hoặc là ngôi nhà ở của mình, các anh chị có thể đưa cây xanh nhiều vào ở trong không gian sống của mình nhiều hơn, để tạo một cái cảm giác là thật sự thoải mái khi mà chúng ta trở về, hoặc là du khách đến tại những cái resort, khách sạn hoặc là một cái công trình quán ăn chẳng hạn, thì luôn luôn là có nhiều khách đến nhất. Thì ứng dụng ở trong cái sản phẩm gạch bông và gạch bông gió thì rất là nhiều. Thì tôi luôn luôn muốn là các anh chị hãy đưa cây xanh nhiều vào, càng nhiều càng tốt. Bởi lẽ cái sự thân thiện ấy thì các anh chị nên cân nhắc và đầu tư những cây xanh nào phù hợp với ngân sách của mình. Thì bất kỳ những cái cây xanh nào tôi nghĩ là luôn có những cái năng lượng nhất định ở trong cái ngôi nhà của mình. Và ứng dụng ở trong cái mẫu gạch bông và gạch bông gió thì các anh chị có thể là mình sử dụng cho phòng khách, nhà bếp, hoặc là cho cái mảng tường, hoặc là cho cái phòng ngủ của các anh chị. Thì đặc biệt trước đây thì phòng ngủ hay có cái sự bưng bít, thì ngày nay kiến trúc sư cũng đã đưa cây xanh vào gần phòng ngủ hơn để có cái sự hơi mát, khí gió, lấy gió tự nhiên. Thì đôi khi những cái mảng gạch bông gió là mình tận dụng đưa vào cái phòng tắm thì cũng tạo cái sự khử mùi hôi ở trong cái phòng tắm bị kín mít, cũng tạo những cái khi mà các anh chị có thể đưa ánh sáng thiên nhiên bên ngoài vào, thì chúng ta cũng cùng với cộng đồng để mình tiết chế lại những cái nguồn điện để chúng ta lấy cái năng lượng ánh sáng tự nhiên. Thì đó cũng là một cái điều mà kiến trúc sư ngày nay, và tôi khuyên các anh chị cũng nên là mình đưa không gian sống xanh vào những công trình là như vậy. Và hiện tại Viettiles hiện có là về cái gạch bông là chúng tôi có hơn 4.000 mẫu khác nhau, và từ cổ điển, bán cổ điển đến hiện đại, thì tùy theo phong cách của gia chủ hoặc là những cái chủ đầu tư và đang muốn đầu tư vào công trình của mình, thì có rất là nhiều mẫu mã ở tại Viettiles. Và đồng thời đây là những cái mẫu mà chúng tôi chỉ đưa ra để cho các anh chị tham khảo. Còn ngoài ra các anh chị cũng có thể là mình chọn cho những cái màu sắc cho phù hợp với không gian sống của mình nhất. Bởi cái đẹp nó không có phải là một công thức chung cho tất cả mọi người, cho tất cả những ai, mà cái đẹp nó phải phù hợp với cái công trình thiết kế, với cái ý tưởng từ cái bàn, cái ghế, từ những cái cổng, hoặc là từ những cái không gian ở trong phòng ngủ, rất là nhiều cái khác nhau. Thì chúng tôi sẽ là đồng hành cùng các anh chị, cùng với kiến trúc sư, những người yêu cái đẹp, những công trình, để chúng tôi có thể tư vấn và đưa cho các anh chị những cái giải pháp nào là phù hợp nhất. Thì có thể là các anh chị nghe đâu đó là gạch bông thường là chỉ có dùng cho ông bà nội, ông bà ngoại của mình. Thì với cái gạch bông thì xin thưa các anh chị là các anh chị là người mang phong cách hiện đại hoặc là bán cổ điển, các anh chị cũng có thể sử dụng những cái mẫu hiện tại rất là đa dạng ở tại Viettiles. Thì với những cái mẫu của màu sắc hoa văn là chúng tôi có hiện tại là 120 màu khác nhau, và theo cái tông chuẩn của châu Âu. Thì nếu các anh chị thích những mẫu này hoặc là muốn chúng tôi tư vấn thêm, thì các anh chị có thể comment bên dưới để chuyên viên Viettiles sẽ liên hệ các anh chị để tư vấn cho các anh chị chọn những cái mẫu nào là phù hợp nhất. Mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và chúng ta cùng với cộng đồng để mà đẩy lùi dịch bệnh. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe, và mến chúc các anh chị có một ngày làm việc hiệu quả. Chào tạm biệt các anh chị.